chào quý vị, những câu chuyện về Huế luôn thú vị và riêng biệt với bạn bè khắp nơi trên thế giới. Nhiều người nước ngoài quyết định chọn Huế làm quê hương thứ hai. Sống ở Huế nhiều năm cũng vì yêu mảnh đất xinh đẹp này, vì quý mến những người dân thân thiện và quen với nhịp sống nhẹ nhàng của Huế. Nhân vật mà chúng ta sẽ cùng gặp gỡ trong kỹ sử chân dung Huế Đức và người ngày hôm nay chính là anh GAULTHIER MARREL. Bonjour à tous, je m'appelle GAULTHIER MARREL. Ça fait maintenant 12 ans que je vis à Hue, dans le centre du Vietnam. Après un voyage au Vietnam il y a 12 ans, j'ai eu un coup de cœur pour la ville et depuis je suis jamais reparti parce que la ville est extrêmement agréable, les gens sont très chaleureux. Et puis pour vraiment découvrir pourquoi j'ai un coup de cœur pour la ville, venez me voir. I was born in France, in Lyon, but if people ask me where I'm from Hue. Sinh ra và lớn lên ở thành phố Lyon, nước Pháp. Từ thời học sinh, GAULTHIER MARREL đã yêu thích khám phá châu Á. Sau khi tốt nghiệp ngành kỹ sư nông nghiệp ở Đại học Rennes, anh đã trở thành tình nguyện viên dự án phát triển nông thôn ở Campuchia. Anh cũng có cơ hội đi nhiều nước Đông Nam Á khác như Thái Lan, Myanmar, Malaysia. 24 tuổi, lần đầu tiên đi du lịch Việt Nam, ghé thăm một số thành phố và GAULTHIER quyết định sống lâu dài ở Huế. Hiện tại, anh đang điều hành một công ty du lịch ở Huế. Tự nhận mình là người Huế bởi vì Huế là thành phố nơi anh được làm công việc yêu thích và có một gia đình hạnh phúc. Chọn Huế làm quê hương thứ hai, người đàn ông nước Pháp đã quyết định làm du lịch để giới thiệu, quảng bá hình ảnh văn hóa Huế đến với bạn bè và du khách các nước, đặc biệt là những du khách đến từ Pháp. Hãy cùng tìm hiểu xem trong những năm vừa qua, công việc ở Huế của anh GAULTHIER như thế nào. Ở đây anh đã học tiếng Việt mất tăng với giáo viên và sau đó học với người Việt ở Lyon và khi làm việc, khi đi chơi. Có thể học tiếng Việt không khó. Anh muốn sống ở Việt Nam lâu, phải học tiếng Việt. Và khi đi du lịch, người Việt nói, anh sống ở Huế phải không? Vì có thể nghe lời, anh nói dùng Huế. Vì anh cũng sẽ nói đi đâu đấy, anh sẽ nói đi mô được. Đến Huế cách đây 12 năm, GAULTHIER đã bắt đầu học tiếng Việt, làm rất nhiều việc như dạy tiếng Pháp, dạy tiếng Anh, mở khách sạn, homestay. Năm 2014, anh chính thức cùng anh trai của mình mở công ty du lịch Center to Vietnam, cảm xúc dành cho Việt Nam. We always try for the people to stay 2 or 3 nights in Hue so they can really understand why we like this city and what makes this city special. It's just because the city is amazing, but when I arrived here, the thing that when I heard about Hue, people only speak about the Forbidden City, the tombs and the THIEN dynasty, but they forget the people, they forget the handicraft, they forget what is around Hue. And for me, when I discover Hue, when I spend time here, I discover all of this. And I discover that spending one day in Hue is not enough. We need time to explore Hue, not only the history and the THIEN dynasty part, but everything that is a part of the Vietnamese life of Hue, a part of the local cultures, and that make Hue a city that we feel good to spend time in and good to stay. Anh đã cùng cộng sự của mình thực hiện nhiều tour du lịch giới thiệu Huế với bạn bè nước Pháp và du khách châu Âu. So when we do a tour, first of all, we keep in mind that the people they are on holidays. Usually they come to Hue for the first time, so they know nothing. It's impossible to discover everything. You can just focus on one part, on the historical part, but then you will miss another part. So we try to combine everything to have some sharing time with some
people to do some handicraft with some disabled people, or with some to do some kites, some pottery, to have the interaction with the people who are living here, and then to also focus on the food, because that's what makes the city. That's what makes a place. A place is not only monuments. A place is a combination of many things that need to come together to make it interesting. Mình làm việc cho công ty Centre du Việt Nam của Gaulthier và Arnaud cũng được hơn 1 năm nay rồi. Bởi vì đây là hai anh em người Pháp đã ở Việt Nam hơn 10 năm rồi, cho nên họ rất là hiểu về văn hóa của địa phương, nhất là văn hóa Huế. Vì thế cho nên những cái chương trình mà họ thiết kế dành cho khách Pháp nói chung, nói riêng và khách du lịch nói chung thì khá là phong phú về mặt nội dung. Với tư cách một người Huế thì mình thấy là cái việc mà có những người nước ngoài đến để mà làm lĩnh vực du lịch và quảng bá Huế đến người nước ngoài thì rất là tốt, và nó sẽ làm cho cái du lịch Huế mình là phát triển, và phát triển theo một cái chiều hướng là nó đa dạng. Huế là thành phố lịch sử, văn hóa, du lịch xinh đẹp, mang lại thật nhiều yêu thương và ấn tượng tốt đẹp với bạn bè, du khách gần xa. For me, I like because it's a human-sized city where it's easy to move around. I like it because it's in between the ocean and the mountain, so we have everything we need in the city. I can go to the beach to relax. I can go to the waterfall in no time, and so there is everything available here for the people to come. But really, if you want to know what makes Huế special, just come to visit. Gaulthier rất hào hứng phát triển các tour du lịch, giới thiệu văn hóa, những giá trị tinh thần để những du khách đến Huế sẽ yêu quý cố đô Huế và có những trải nghiệm khó quên về thành phố xinh đẹp này. Mes impressions sur le pays, c'est que c'est un pays très calme, très enrichissant, très varié. Il est immense, c'est très diversifié, on fait du nord au sud, donc c'est très impressionnant. Et en passant par Gaulthier et Arnaud, via mon ami qui a choisi l'agence, on se sent très en confiance, très bien accompagné à travers le pays. Et très belle ville, on nous a dit que c'était une ville moins touristique, mais une ville calme, très jolie ville, très accueillante. On est bien guidé aussi. Pour l'instant, le bateau, ça a été sympa sur la rivière du Parfum, mais sinon, hier, le marché, c'était vraiment typique. Et sinon, hier, qu'est-ce qu'on a fait? La citadelle hier matin, ouais, c'était très beau. Le circuit il est très bien. L'agence de Arnaud et de Gaulthier se sont adaptés à nos demandes et on prend le temps. Donc ça, c'est plutôt bien. Le circuit est bien, très enrichissant, et on peut voir les différentes cultures de l'époque et voilà. Par internet, les réseaux Facebook, eh bien, très bien, très enrichissant. On a une bonne guide, on est bien entouré, et la guide répond généralement à toutes nos questions. On est très curieuse, donc c'est sympathique qu'elle puisse bien nous répondre. La cité impériale était très belle. Alors moi j'aime pas les endroits un peu confinés, mais c'est très varié. On peut trouver beaucoup de choses, donc c'est... Huế vốn xưa cũ, nhưng ẩn sâu là những điều mới mẻ, bất ngờ và vô cùng thú vị khi khám phá. So the first time I came here, I was not on the tour. I was with some local people. And I went to the tombs. I went to this tomb actually. I went to Minh Mang, and I was very impressed by the green area, by the size of the place. Also, the architecture is amazing, but also the peacefulness. It was really a great feeling. And then I remember also I went to some smaller monuments, smaller pagoda, like the tomb of Yalong, which is far from everything, where very little tourists go. And it was also very impressive to see like these big monuments in the middle of the nature. So the tour to explore Huế by boat, what I like is that
Many people, they will just take a car and go around, stop in one monument, stop in one monument. So yes, you see the historical site of Hue. But when you take the time to be on the boat, then you take time to look at the landscape. You see the life on the river. You see the farmer. You see the fishermen, the people who gather the sands. So you have a vision of the daily life of the people. And then you can combine this with the historical site, and you see how rich is the city of Hue. Hue lifestyle is very nice because people in Hue, and I will say in Vietnam generally compared to France, they take time to enjoy the daily life. It means we don't speak about holidays, we don't speak about weekend. If I want to have a coffee with a friend, if I want to, I just call them, whatever the day it is, and I say, okay, do you want to have coffee? If the weather is nice, like today, maybe I will decide, okay, with my wife or with some friend, let's go to the beach or let's go to the waterfall. We don't wait, really. We just do the things when they come into our mind and when we feel like doing it. Xin chào mọi người. Xin chào mọi người. Khỏe không? Dạ khỏe. Đang làm gì nữa? Dạ làm gỗ. Làm gì? Dạ làm gỗ. Làm gì? Làm cái đi. Ở Huế nhiều năm, Gaulthier đã có thêm những mối quan hệ mới, những người bạn mới. Anh có một tình bạn đặc biệt với những người bạn khuyết tật ở Trung tâm Hy vọng. The first time I've been here was around 6 or 7 years ago. I met Nyat, was working here, the daughter of THIEN, and I met Hao, who is the leader of the pottery workshop. And then I really liked the place. And during 2 years, I came quite often, once a week or once every 2 weeks to learn to do pottery here. It was a very nice time. I learned a bit of the sign language also, because some of them are mute and deaf, so they cannot speak and they cannot hear, so you have to learn some sign language like come on. Đây cũng chính là nơi anh vẫn thường xuyên đưa du khách châu Âu đến trải nghiệm làm gốm. Trong những năm qua thì bất kỳ lúc nào rảnh là Gaulthier lại đến Trung tâm Hy vọng cùng làm gốm rồi cùng giao lưu sinh hoạt với các em ở trung tâm. Gaulthier chúng luôn luôn là đem đến cái niềm vui cho Trung tâm Hy vọng và cái giao lưu hòa đồng với các em, cho nên mỗi lần đến Trung tâm Hy vọng là cũng làm cho cái không khí ở trung tâm cũng thật là vui và náo nhiệt. Hiện nay Gaulthier cũng đã chuyển qua cái công việc mới, đó là du lịch. Gaulthier là đưa những cái đoàn khách, các cái tour khách du lịch đến trải nghiệm tại Trung tâm Hy vọng, cũng là góp phần làm tạo điều kiện cho Trung tâm Hy vọng phát triển với những cái người bạn nước ngoài và gắn bó cũng như là cùng làm việc với Trung tâm Hy vọng, thì đó là một cái điều rất là ấm lòng. 1, 2, 3. Cùng bạn bè và các em khuyết tật trò chuyện, làm gốm cũng là cách Gaulthier thư giãn sau những bộn bề của cuộc sống. I met Gaulthier in 2016 when I was in Hue. I like spending time with him. We always playing together, go play, and it's a really good friend. Yes. So we are from the same city, and we met first time here in Hue. So it was pretty funny. I often go to Hope Center. Gaulthier is here working in Hope Center, making a lot of different kind of activities. Really love Hope Center. I really like him and his family also. Yes, his family has now he has children in Hue with a Vietnamese wife. I was really happy for him and for his family. I was happy when I came here
because there are quite a few disabled people in Hue, and they don't have much things to do. Usually the family, they hide them at home. They are a bit ashamed. But here, they can work. They can do something with their hands. They can be active and be creative. And they have earn a salary for what they do, so they become like kind of, the Hope Center gives them a bit of independence for them. And it's very nice for them to give them an activity to do and not just stay home and wait. Huế không chỉ có công việc mà còn là nơi cho Gaulthier rất nhiều giây phút sống chậm để anh có lý do yêu quý thành phố này nhiều hơn. I remember my first year, so 12 years ago when I arrived in Hue, I arrived in December. My first year here was quite weird because I arrived during the rainy season and so it was raining. So in my mind I'm like, oh, today is raining. Let's wait tomorrow to go out. And like this, one day, 2 days, 1 week, 2 weeks, 1 month. And my first year in Hue, finally during the rainy season I don't go out much because I was waiting for the nice weather. And then after that I understood, when you live in Hue, you don't look at the weather. Whatever the weather, if you want to do something, but you do it. For my work I went to the Mekong Delta, I went to Dalat, I went to Ho Chi Minh, and I heard from many people in this area, oh, you are lucky in Hue. The province is working very well for the well-being of the inhabitants of the province, to take care of the people. So, and they are like, oh, Hue is a good province. Vì ấn tượng với vẻ đẹp riêng có của Huế mà anh Gaulthier đã gắn bó với Huế hơn 10 năm nay, anh cũng thật may mắn khi có một gia đình hạnh phúc ngay ở thành phố thơ mộng này. Ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng tìm hiểu cuộc sống của anh ở Huế. Huế đẹp dễ sợ. Ở Huế, anh vui lắm, anh rất thích Huế. Vì Huế là thành phố nhỏ và nơi là dễ thương lắm. Anh là người Huế, có mắt nhung như thế, nhưng tim là Huế. Anh là may mắn vì sau đại học anh có thể đi du lịch và anh có thể quyết định anh thích thành phố ở mô và anh có thể sống ở mô. Anh có thể quyết định, ok, thành phố của anh ở đây. Huế những ngày giáp Tết, đó là khoảng thời gian tuyệt vời để gia đình anh Gaulthier, chị Nhật Ly cùng nhau ngắm phố phường. Đã có thể cảm nhận không khí mùa xuân mới đang về. Đã có thể bắt gặp những sắc màu Tết Huế. I have done many Vietnamese New Years in Vietnam. It's a special celebration. It's I will compare it to Christmas in Europe because it's really a family celebration. What is good about the Tet is that people they will gather together. I know that people they will prepare their home for this. I remember I moved to this place last year. It was very nice to see all the neighbors inviting all the neighborhood for during 1 week to share the lunch of the end of the year, the dedicate. So for the end of the year they will do a dedicate for the ancestor, for the home, for the good luck, to say goodbye to the old year, and they will always share with the whole neighborhood. So that's very nice about this. What I like also about the Tet is that I like to play cards. I like to play bao qua. I like to play THIEN and silat. So it's nice also to do it. Flowers everywhere, so it's nice to see it. The city is quite colorful. I liked a lot the flower market that they have near Dinoid, near the Imperial City. And one thing I really enjoy during Tet is to go to Tan Toan Bridge for the small traditional games they have. I like just to see the atmosphere and all the people from the village there. I plan to stay here. I don't want to go somewhere else. For me it's a nice city to live in. The quality of life is good. Không khí gia đình ấm áp, luôn đầy ắp trong ngôi nhà này. For me, I believe when you have children, you need to take care of the children first. And between French people and Vietnamese people, the vision of education and how to raise the children is completely different. For me, we had a long discussion with my wife, sometimes a friendly argument, but to share both sides of the cultures and to try to get the best of it. For me,
I will never take my children out until 11 p.m. by night. I stay at home to be with my children. It's a choice of my life. I balance my life according to them. Trước khi quen mình thì anh gắn bó ở Huế rất là lâu. Là một người Pháp ở xa xôi mà vẫn muốn gắn bó với Huế, vẫn thích Huế và yêu con người Huế và muốn lập gia đình với cô gái Huế. Ngoài công việc công ty của anh thì anh cũng có thể là giúp mình để chăm hai cháu nhỏ. Thực sự là công việc chăm hai cháu nhỏ là rất là bận rộn, mà có anh bên cạnh thì mình cảm thấy rất là hạnh phúc, và cái điều đó thì làm cho cái cuộc sống vợ chồng là rất là gắn kết. Và anh có thể chia sẻ được những tâm tư và nguyện vọng và cái công việc nội trợ thương cháu và thương gia đình nhỏ này. Mình có hỏi anh là rồi anh có muốn về Pháp không? Anh nói là không, anh không muốn về, anh muốn ở Huế và ở Việt Nam lâu dài, lâu nhất có thể là mãi mãi. Mình rất là hạnh phúc về điều đó. Huế ladies, they have a very good reputation in Vietnam. Sometimes too much for taking very good care of the family. For me, yes, it's a good thing to have my wife taking care of the home, taking care of us and the family. But what I'm happy is that for my wife, she has her own character. And I see she's not like, oh, I want to be in the kitchen and do the cooking for you. For me, living in a family, wherever we are, wherever the people are from, is about sharing something, living together. When we do something, we speak about we. We share the responsibility and the point of view about this. While sometimes in Hue maybe, or in general, people will more say, oh, you decide this, I decide that. But for me, I try to think about it as a team. And my wife, she understood this. So I'm happy with this. So thanks everybody for watching. I hope you had a good time with this small adventure about me. I was very happy to share about my life, what I'm doing here, why I love Hue, and I hope that all of us, we can do something together as a small city, as a community, to always improve this place. So goodbye everybody, and maybe see you around. And have a great and amazing end of the year and Dragon Year that is coming for next year. Huế không chỉ là ngôi nhà thứ hai của GAULTHIER MARREL, mà còn là ngôi nhà chung của những ai yêu thích cuộc sống nhẹ nhàng đơn giản, yêu những trầm tích xưa cũ nhưng vô cùng riêng biệt. Xin cảm ơn những người bạn nước Pháp đã yêu thương Huế và lan tỏa tình yêu ấy đến với bạn bè, du khách gần xa. Huế Đức và người số này cùng vừa khép lại. Nhà kia xin chào tạm biệt quý vị và các bạn.